Good evening, xin kính chào toàn thể quý ông bà và anh chị em. Trước hết bình an ở cùng tất cả và anh chị em ngày hôm nay ngày 16 tây tháng 12 năm 2020. Tôi Linh Mục Joseph Đặng Xuân Tùng cùng với ban biên tập của đài Nhịp Sống Việt Colorado với cô Mandy Võ, chương trình nấu ăn, cô Lâm Hoàng Phường cuộc sống Colorado và anh Cõi Tâm với chương trình Lẽ Sống. Xin trân trọng kính chào toàn thể quý ông bà và anh chị em. Chương trình Nhịp Sống Việt Colorado được phát sóng mỗi đêm từ thứ Hai đến thứ Sáu trên YouTube cũng như trên Facebook từ 8 giờ tối đến 9 giờ tối. Tối hôm nay là ngày thứ Tư thì chúng ta có chương trình về vấn đề trau dồi kiến thức. Hôm nay chúng ta có bác sĩ bà Amy Beeson, là thay vì có một bác sĩ Oliver, nhưng mà hôm nay ông bị bận để mà học bài, để mà thi cho bằng cấp của ông ta. Nên hôm nay thì bà bác sĩ Amy Beeson sẽ là người sẽ tiếp chuyện cùng với cộng đồng của chúng ta về vaccine COVID-19. Thì hồi hôm qua tôi có thấy vài người đã gửi qua cho tôi những câu hỏi. Thì trong khi mà bà nói chuyện thì quý vị có thể nhắn tin qua trên private message, hoặc là quý vị cũng có thể gửi hỏi những cái câu hỏi trong lời bình luận. Xin nhắc cho quý vị rằng là khi mà mình hỏi câu hỏi đó thì xin mình nhớ rằng là giữ câu hỏi nó trung lập một chút xíu, tức nghĩa là generic. Còn những câu hỏi nào có hơi chuyện quyền riêng tư thì xin quý vị hãy nhắn tin riêng bằng private message cho tôi. Trên quý vị nào đang xem mình ở trên YouTube thì hiện bây giờ thì tôi không có thể nào coi trên YouTube để về những câu hỏi, thì xin quý vị nào ban biên tập ai có xem mình, cô Mandy Võ có xem mình ở trong chương trình của YouTube, xin nhớ coi thử coi ai có câu hỏi gì để mình hỏi bác sĩ Amy Beeson. Rồi riêng với trong cộng đồng của mình với trên Facebook thì quý vị có thể bắt đầu đặt câu hỏi để mình bắt đầu để cho bác sĩ bà Amy Beeson sẽ nói chuyện với chúng ta về vấn đề vaccine COVID-19 ngày hôm nay. Ok, quý vị đợi mình một chút xíu rồi mình sẽ liên lạc với bà Amy Beeson. Ok, Amy Beeson. Beeson. Quý vị đợi mình chút xíu, nó bị problem. Ok, cảm ơn Bình Lê rất là nhiều. Mình có bắt đầu có câu hỏi. Chị Mandy Võ ơi, chị Mandy Võ có thể xem mình ở bên Facebook coi có ai có câu hỏi gì thì Mandy Võ có thể chuyển câu hỏi đó đưa qua bên Facebook cho mình để mình có thể mình hỏi nha. Let me see, you are unable to receive call over the internet. Internet setting. That's weird. Quý vị đợi mình chút xíu, mình không hiểu lý do tại sao mà mình không có thể. Ok, chắc có thể được rồi. Amy. Quý vị đợi mình chút xíu, mình đang bị gặp trục trặc với Google. Ok. Ok. Amy, you might not unable to receive or check your internet setting. Mình không hiểu lý do tại sao mà ngày hôm nay mình không có thể liên lạc được với bà Amy trên. Ok,
Quý vị đợi mình chút xíu. Mình đang bị gặp trouble. 71 Amy Beeson. Ok. 9. Ok. Đây là bà Amy. Hello, Father Dang. Good evening. Hello there. Good evening. First and foremost, you can hear me well, right? I can, yes. Can you hear me well? Yes. For some reason, my Google Voice is not working correctly, but I think we are good to go. On behalf of the Vietnamese American community, we are greatly thank you so much for your once again coming back tonight with a very important topic that many people are waiting to hear from you. And we have a few questions already waiting to ask you. So maybe you can do a very quick whip through COVID-19 vaccines, and then we go straight into the questions. Community have a lot of questions to ask you. Ok, so kính thưa quý vị, đây là bà bác sĩ Amy Beeson, là người bác sĩ thực tập mà cũng là trưởng đội trong bác sĩ thực tập trong nhà thương Denver Health. Hôm nay bà sẽ nói chuyện về vaccine của COVID-19. Quý vị nào trong khi mình đang nghe thì quý vị có thể đặt câu hỏi trong Facebook. Mà quý vị nào có nghe mình ở trong bên YouTube thì chị hy vọng rằng là chị Mandy Võ sẽ là người chuyển những câu hỏi đó qua cho mình. Go ahead, Amy. Of course. Yes, thank you again for having me. So I will be very quick and then allow plenty of time for questions. I want to say first that I am borrowing some talking points about the COVID vaccine from Dr. Anuj Mehta, who gave a wonderful presentation on vaccines at Denver Health last week. And so some of these points I'm indebted to him for coming up with them. So if you could just mention that, that'd be great. Sure. And this is Dr. Oliver, right? Dr. Anuj Mehta. Anuj Mehta. Yes. Ok. Dạ kính thưa quý vị, hôm nay thì bác sĩ Amy Beeson sẽ nói chuyện về vấn đề COVID-19. Trong những rất là nhiều về tài liệu này, phải nói rằng là cảm ơn với một người bác sĩ tên là Musin Amada, là người bác sĩ đã chia sẻ những cái thông tin này, thì ngày hôm nay sẽ cập nhật để chia sẻ cùng với quý ông bà và anh chị em. Ok, go ahead. So there's been a lot on the news in the last few weeks, and especially this week about the COVID vaccines, of course. And it's a lot of good news and very exciting. We now have one vaccine that has received approval and is being delivered throughout the United States, including Colorado. Dạ, thì trong những cái phần tin rất là tin khá vui, good news là tin tốt, là chúng ta đã có một cái thuốc chủng ngừa đã được chuẩn thuận, đó là hiện bây giờ là được đưa ra cho các thị trường, nhất là trong tiểu bang Colorado của chúng ta. And another vaccine that is close behind in the approval process. So we'll have likely not only one but up to 2 vaccines by the end of the year. Dạ. Thì hiện bây giờ còn có một vaccine nữa, cũng một công ty nữa hiện bây giờ đang trong cái thời gian để được chuẩn thuận. Thì trong khoảng từ cuối năm chúng ta có thể có 2 loại vaccine. So many people are very excited about getting the vaccine and also about how having a vaccine will help us start to get closer to normal life again. Dạ. Thì có rất là nhiều người rất là vui mừng và cũng như là nôn nóng để mà được có một chủng ngừa này và cũng muốn được trở lại một cuộc sống bình thường. But of course, with any medical intervention or any medication,
it's always good to think about what are the good things and what are the bad things about this, and to weigh the pros and the cons, or the risks and the benefits before you decide to get the vaccine. Thì chắc chắn là khi mà mình chích ngừa vaccine này thì mình cũng phải dựa lên để lên trên cái đòn cân là mình biết cái nào tốt và cái gì xấu, cái gì hại và cái gì tốt, để mình cũng như mình sẽ chọn nó. So I'm just going to mention a few reasons why I feel confident about getting this vaccine, and I'll tell you that as soon as my name is called, I'll be signing up to get the vaccine, because I'm excited about the vaccine, and I think that it is going to be very safe and also effective at preventing COVID. Dạ, thì tôi cũng sẽ nói về những lý do tại sao mình cần đi chích ngừa. Khi mà nếu mà họ có kêu tên tôi thì tôi sẽ xưng phong đi đầu tiên để đi chích ngừa, và tôi cũng nghĩ rằng là chích ngừa này sẽ được an toàn và được hiệu nghiệm. So, firstly, I want to acknowledge that often patients ask me and are concerned when we talk about vaccines about, could the vaccine make me sick? And specifically, could the COVID vaccine give me COVID-19? Thì nhiều câu hỏi, là nhất là những người bệnh nhân đều hỏi câu hỏi này, đó là khi mà mình chích ngừa chủng ngừa thì mình có bị nhiễm bệnh theo cái chủng ngừa đó hay không? Mình bị mắc bệnh hay không? Okay. And the way that vaccines work is when you get a vaccine in your arm, the vaccine teaches your immune system, which is your body's own defenses, to recognize an invader, a specific invader, whether that's a virus or a bacteria. Yeah. Khi mà mình chích ngừa thì mình phải hiểu rằng là khi mà mình tiêm một cái thuốc vào trong cái cánh tay của mình, đó là mình tiêm vào để mình dạy cho cái sức đề kháng trong cơ thể của mình. Cái cơ thể của mình tự nhiên khi mà thấy một cái vi khuẩn nào ở ngoài thì nó sẽ đánh phá cái vi khuẩn đó. Thì bây giờ mình chích vô để mình dạy cho cái sức đề kháng trong cơ thể của mình biết rằng cái đó không có cần phải đánh. Okay. Some vaccines use a live but a weakened version of a virus or bacteria to teach your body to recognize it. Khi mà mình chích cái loại chủng ngừa thì nhiều khi mình chích với một cái vi khuẩn còn sống, nhưng mà một cái vi khuẩn ít, để dạy cho cái cơ thể của mình, để cho trong cái cơ thể mình cái sức đề kháng của mình cảm thấy là cái đó là virus đó, không cần phải là kẻ thù của mình để mà đánh. Okay. Other vaccines will use a dead or killed virus to teach your body to recognize it. And some other vaccines will use just a piece of a virus or a bacteria to teach your body to recognize that virus or bacteria as a bad invader. Dạ. Thì có những lúc mình chích vô thì cái vi khuẩn đó vi khuẩn đó sống, nhưng mà một cái phần ít là thôi. Thì bây giờ mình có thể chích vào vi khuẩn chết, một cái phần nào đó, để cũng như để cho cái cơ thể, cái cơ kháng sinh của mình làm quen với cái con virus đó. And the COVID vaccine uses just a little piece of what's called mRNA, which you might have heard of, to teach your body to actually have your body make a protein, which is like a very, very small piece of the virus, but it's only one tiny part of the COVID virus. Yeah. Vì bây giờ mình đang nói chuyện về vấn đề khoa học nhé. Thì khi mà mình chích vào cái cơ thể của mình, trong cánh tay của mình, thì mình chích vô một cái sức, gọi là một cái tế bào, một cái sinh thiết gọi là mRNA, để dạy cho cái sức đề kháng của mình nhìn thấy đó là một cái con virus, mà con virus này là một phần rất là nhỏ để cho cái cơ thể mình làm quen với nó. Okay. And because it's only a small piece of the COVID virus, you cannot get COVID from the COVID vaccine. Yeah.
Thì vì mình chích vào cái con vi khuẩn này với một cái số lượng rất là nhỏ, một rất là ít, nên mình không thể nào mình trở thành mình bị bệnh COVID-19 được. And just like any medicine, the COVID vaccine and other vaccines also have side effects. Giống như tất cả các loại thuốc, khi mà mình uống vô thì có những phản ứng phụ, thì COVID vaccine này cũng có những phản ứng phụ. The COVID vaccine is actually very similar to the flu shot in the side effects that we've seen so far in the trials of people who've been given the test vaccine. Dạ. Thì những lần mà khi mà những nhà thí nghiệm họ đã thử thuốc để mà mình thử coi về trong lúc thời gian thử, thì những cái thuốc này khi mình chích vô thì cái sự side effect, tức nghĩa là phản ứng phụ đó, nó giống tựa như là mình chích ngừa cảm cúm flu hàng năm. Well, because the purpose of the vaccine is to activate the immune system a little bit, sometimes you see a small immune response. So you can get tired because your body is creating an immune response, and sometimes even have a fever. Như khi mà mình chích vào trong cái cơ thể của mình thì cái sức đề kháng của mình, cái sức kháng sinh của mình là cái immune, nó bắt đầu nó thấy một cái gì đó thì nó đánh phá lại. Thì nên nhiều người khi chích ngừa thì có những cái phản ứng giống như chích ngừa cảm cúm, thì có những phản ứng như là mình cảm thấy mệt mỏi và cảm thấy như mình bị sốt. But what we've seen in these vaccine trials, and the vaccine has already been given to tens of thousands of people, is that serious or dangerous side effects are very, very, very rare. Hơn cả 10.000 người đã thử cái thuốc này thì rất là hiếm có về sự bị cũng như là phản ứng phụ mà nặng nề, trầm trọng. And the only really serious side effects that we've seen are allergic reactions. Một vấn đề mà coi tệ nhất đó là bị phản ứng dị ứng, phản ứng ngược lại đó về thuốc này. Now, allergic reactions are exceedingly rare. Far below 1% of people who get the vaccine will have an allergic reaction. Và khi mà chỉ có 1% trong những người này bị phản kháng, bị phản ứng rất là mạnh, rất là bị trầm trọng, nên rất là hiếm. And while they can be scary, those are not usually life-threatening, and if they are, it's treatable. Yeah. Và khi mà nếu mà người bệnh nhân đó có sức phản kháng và sức cái gọi là mình bị phản ứng trầm trọng như vậy thì có thể được chữa trị liền, không có nguy hiểm. So after looking at the studies that were performed in tens of thousands of people, over 20,000 people who already received the first vaccine, I feel very comfortable recommending it to my patients. Yeah. Thì hơn 10.000 người đã thử thuốc này trong thời gian thử nghiệm thuốc, cộng với lại hơn 20 người đợt đầu tiên để được chủng ngừa, thì tôi thấy rằng là kết quả được rất là tốt, nên tôi sẵn sàng cũng như là đề nghị giới thiệu đến những người bệnh nhân của tôi. Good. Okay. Go ahead. We can stop and take questions now. Okay. So I think there are a lot of good questions. The very first question is that, so Father, vaccine, are they prioritized for women like during pregnancy or not? So that is a you're right. So question. pregnant women, are they qualified for first round? Very good question. So prioritization is based on your level of risk for getting COVID-19.
And the governor of Colorado has put out some recommendations for vaccine prioritization. Dạ. Thì có một người Bình Lê đã hỏi rằng thưa cha, vaccine có ưu tiên chích ngừa cho những người phụ nữ đang mang thai hay không? Câu hỏi này rất là good question, là câu hỏi rất là hay. Thì bây giờ để trả lời thì ông thống đốc của tiểu bang Colorado của mình dựa theo cái quyền cũng như là cái ai là quan trọng nhất, prioritize tức nghĩa là mình dựa theo người nào có cái phần nguy hiểm nhiều nhất nên được chủng ngừa trước. Okay. So in the very first round, healthcare workers who work with patients who have COVID-19 are being prioritized, as well as people who live in long-term care facilities, like nursing homes. Dạ. Thì cái người đầu tiên mà đáng phải được chích ngừa là những người mà làm việc trong ngành y khoa, là những người mà phải đương đầu với những cái người bệnh nhân bị bệnh COVID-19, nên cái sự lây lan của họ, cái cơ hội của họ cao hơn, nên họ là đứng hàng đầu để được chích ngừa, là những người healthcare, là những người trong ngành y khoa y tế chăm sóc, cộng với những người đang cư ngụ, đang sống trong nhà dưỡng lão, trong những nhà chăm sóc cho những người già. Okay, so now, go ahead. Unfortunately, the vaccine has not been studied in pregnant women or women who are breastfeeding, because they didn't want to test the vaccine on those groups. Về câu hỏi này thì hiện bây giờ chưa có một cái liều thuốc nào để mà thử với những người đang mang thai, tại vì hiện bây giờ tức nghĩa là họ chưa có đủ tiêu chuẩn để cũng như là mình chích thử cho những người đang mang thai. Okay. Scientifically, there's no reason why this vaccine would not be safe for pregnant women, but still it's important before we recommend a vaccine to have a little bit of information about how it did or actually have a lot of information about how safe it was for those groups. So it's a little bit hard, or it's very hard right now to make a recommendation to someone who's pregnant or breastfeeding. Yeah. To say yes or no, you should get this vaccine. Dạ, thì hiện bây giờ chúng tôi rất là khó dựa theo cái câu trả lời này, tại vì hiện bây giờ trên bề mặt y khoa thì mình chưa có thấy cái gì có thể tổn hại, tuy nhiên cũng chưa có những cái bằng chứng để mà có thể giúp cho những người phụ nữ vừa đang mang thai hoặc là vừa mới sinh con cho con bú, nên cái trường hợp này, cái câu hỏi này rất là khó để mà trả lời, nên hiện bây giờ chưa có trả lời được cho những người nhất là những người phụ nữ đang mang thai và cũng như là những người vừa mới sinh con. So in another word is that one we need to put aside for now. It's not 100% for us to say okay, it's safe or not safe for women. However, pregnant. Okay, go ahead. I will say that we know that COVID is very bad, and it can be even worse in pregnancy, and so the vaccine will not be withheld from women who are pregnant or breastfeeding, and I think many women, particularly those who are at high risk, may choose the unknown, still choose to get the vaccine, even not knowing how safe the vaccine is, because the risk of getting COVID still outweighs the risk of an unknown side effect. Tuy nhiên, bà nói tuy nhiên nhấn mạnh một cái vấn đề là khi mà những người có thể dễ bị nhiễm bệnh COVID-19, cái phần lây lan, phần bị nhiễm bệnh thì nguy hiểm hơn là không có chích ngừa, bị chủng ngừa. Tuy nhiên khi mà có đi nữa thì nhưng mà hiện bây giờ họ chưa biết rằng là cái số lượng là bao nhiêu người, hoặc là có ai cũng như là thiện nguyện để mình chích và xem thử cái tình trạng đó như thế nào hay không. Hiện bây giờ chưa có dám có câu trả lời. So as of right now is that it's an unknown situation yet.
Yes, and if you know someone in this situation, I recommend that they talk to their doctor because it would be good to have a long conversation to help understand the pros and cons. Dạ, thì bà bác sĩ nói rằng là những người nào đang rơi trong cái tình trạng này, nhất là những người phụ nữ đang mang thai, cần phải nói chuyện thật là lâu, thật là dài và có phải đưa lên bàn cân và cân cái lợi và cái hại và nói chuyện thỏa thuận với bác sĩ của mình nên chích hay không. Okay. The next question is, let me see. Hello, Father. Can you please ask the doctor that I have my parents living at home right now. They are not living in nursing home, so currently living at home with me. Are they qualified as seniors, long-term care? No, that's a very good question. If they're living at home, they would not count as the very first wave. And that's because by living at home, they're somewhat more protected against getting the virus than someone who lives in a facility. But as someone who's elderly and at high risk, they would likely be prioritized in the second wave of vaccine. Dạ. Thì những người các cụ nào mà hiện bây giờ ở nhà không có ở tại những nhà dưỡng lão thì không có tính vào trong cái đợt đầu tiên, là tại vì những người đó không có ở tại nhà dưỡng lão. Tuy nhiên có thể là đợt thứ hai, có thể là họ sẽ rơi vào trong cái đợt thứ hai tiêu chuẩn đó. Okay. So let me see. Okay. Give me one quick second. Trong thời gian này, long-term care. So sorry. Give me one quick second. No, that's a very good question. I'm trying to load the Facebook out. So one second. Of course. Yep. Okay. There we go. Kính thưa quý vị nào đang theo dõi mình trong chương trình của Nhịp Sống Việt Colorado trên Facebook, xin quý vị có thể đặt câu hỏi với bác sĩ Amy Bison, là người đang nói chuyện về thuốc chủng ngừa COVID-19. Quý vị có thể đặt câu hỏi trên Facebook. Còn trên YouTube thì hiện bây giờ tôi không có xem trên YouTube, thì hy vọng rằng là chị Mandy Võ hay là bên ban biên tập có ai có thể giúp cho tôi chuyển sang những câu hỏi đó dùm. So once again, I said that at this time that we are talking live with you, Dr. Amy Bison, that we are hoping to getting questions on Facebook or on YouTube. However, I do not have access to YouTube right now, so maybe I might have to. Hy vọng rằng là chị Mandy Võ hay là bên ban biên tập có ai có thể giúp cho tôi. Okay, so you can hear me, right, Amy? I can, yeah. Yes. Yeah, I've been having a lot of technical problems. I don't know what happened today. Is the computer, the laptop, keep like circling, like it's hanging. Give me one second here. Let me see. Okay, so right now I don't see anyone having questions on YouTube. Câu hỏi. Okay. In the meantime, do we have anything that we haven't talked yet that maybe we can talk quickly about this COVID-19? Oh, one more. Several. Maybe I shouldn't say several. Lots of Vietnamese people in our community been infected with COVID-19. Well, I mean, of course, a few didn't survive, but major, the majority survived, but they went through hell. Of course, through a lot of fever, suffering, pain, weird stuff happening on stomach, and so now they are asking, should they get vaccinated, or because of the rumors right now that say because they already the immune system in their body already there, so therefore in 60 days, 90 days they don't need to get COVID-19 vaccine.
So can you please verify that one? Before you do that, let me say that in Vietnamese so people understand. Có một câu hỏi rằng là rất là có nhiều người trong cộng đồng của chúng ta, một số đông cộng đồng của chúng ta đã bị nhiễm bệnh Covid-19, thì một số khá đông đã vượt qua khỏi và không có bị mất mạng, và một số ít bị mất mạng. Tuy nhiên, một số đông đã từ chết đến bị thương vì bị Covid-19. Nên bây giờ câu hỏi rằng là có nên cần phải chích ngừa hay không, hay là có nhiều người đang đồn ra, tức nghĩa là trong 60 ngày và 90 ngày không đã có cái sức đề kháng trong cơ thể của mình rồi, không cần phải chích ngừa. Thì bây giờ đây câu hỏi này tôi hỏi với bà bác sĩ Amy Bison. So go ahead, Amy. Of course. I think we've talked before on this show about how after you have COVID, you have some protection. Your immune system has some knowledge of COVID and can fight it off better than someone who hasn't had COVID. However, it's still possible to get infected again. And we've seen people who've had COVID more than once, even in the last year. Good. That's very, very good. Câu hỏi này rất là quan trọng. Là trước đây chúng tôi đã từng nói chuyện trên talk show này rằng là mình đã nói về những người đã bị nhiễm bệnh Covid-19. Họ đã có sức đề kháng hơn là những người từ trước bây giờ chưa bao giờ bị nhiễm bệnh Covid-19. Tuy nhiên, trong thời gian năm vừa qua, chúng tôi đã nhìn thấy có những người bị bệnh lần thứ hai và bị nặng hơn. Nên chưa chắc gì mình cái câu trả lời rằng là có thể bị nhiễm bệnh lại một lần nữa. Yes. Before we move on to, let me see, thưa cha cho con hỏi vaccine có hiệu quả được bao lâu? So it's very similar question to this. The vaccine, how long is the vaccine good for? Good question. So I was going to finish answering the previous question, which is, okay, if you've had COVID, you should still absolutely get the vaccine, rather than take your chances about getting COVID again. Get the vaccine. It will give you good protection. And we don't know how long that protection lasts. Yeah. We haven't had the chance to study it because, of course, the vaccine is new. So right now, we're hopeful that the protection will last for at least a couple of years. But we'll have to wait and see. It looks like, so far from the study, it lasts at least 6 months, but hopefully longer. Okay. Thì để chưa kịp trả lời hết cho câu hỏi trước, tức nghĩa là bác sĩ nói rằng là hiện bây giờ những người nào đã từng bị nhiễm bệnh Covid-19, quý vị biết rằng là mình có sức đề kháng, tuy nhiên chích ngừa vẫn tốt hơn, tức nghĩa là mình cần phải chích ngừa tại vì cái cơ hội mình bị nhiễm bệnh lại lần nữa có thể có. Và bây giờ thì trở về lại câu hỏi rằng là vừa có một người hỏi rằng thưa cha cho con hỏi vaccine có hiệu quả được bao lâu. Thì hiện bây giờ thì chúng tôi rất là mong là cái hiệu quả nó được đi vài năm. Tuy nhiên hiện bây giờ thì theo như các nhà khoa học họ theo dõi đó cũng như là thí nghiệm thì khoảng chừng 6 tháng. Hiện bây giờ chưa có câu trả lời dứt khoát về vấn đề đó. Okay. So then Nancy asked, can I get vaccine if I get sick now, although I am not a senior? Very good question. So if you get COVID, you mean? Can you get a vaccine? That's a good, yeah. Chị Nancy Lê ơi, Nancy có thể trả lời cho mình dùm rằng câu hỏi của Nancy rằng là khi mà mình tức nghĩa là mình đang bị nhiễm bệnh, cô đang nói là mình đang bị bệnh Covid-19 hay là cô đang nói về bệnh cảm bình thường? So I think we're gonna take it as she is currently sick with COVID-19. I see. So the vaccine does not cure COVID-19. And it only works after it's had time to teach your immune system. So if you have COVID right now, getting the vaccine will not make you better. Câu hỏi của Nancy tức nghĩa là có thể nào tôi được chích ngừa vaccine trong lúc tôi đang bị nhiễm bệnh hay không, cho dù tôi không phải là người lớn tuổi senior.
Thì theo như chúng tôi đoán, câu hỏi của cô Nancy Lê này là mình đang bị nhiễm bệnh Covid-19 thì chích ngừa có thể được hay không? Thì bác sĩ nói rằng là chích ngừa, mình đang nói là ngừa chứ không phải là mình đang bệnh, tức là chữa cho mình không có bị, tức nghĩa mình đã bị nhiễm bệnh Covid-19 thì cái thuốc này chích vô thì làm cho mình không còn bị nữa. Không phải như vậy. Nhớ lại một lần nữa là khi chủng ngừa vaccine, tức là mình tiêm vào để mình dạy cho cái cơ thể của mình chỉ cho cái sức đề kháng của mình làm sao để cũng như là đừng có bị cũng như là không có đánh cái virus mình mới lạ vào trong con người của mình. Where do people get vaccine? Only at Denver Health Facility or other locations? Good question. I think we will have to see in the second phase where vaccines will be given. Right now, they're being given at 16 different Denver Health locations, and several different hospitals yeah. Around Denver. And that will likely continue to be the case. I expect that in the spring, we'll have lots of vaccines for patients, especially older patients and those who are at high risk in the springtime. And throughout early 2021, and then hopefully by the summertime there'll be enough vaccines for nearly everyone who wants to get vaccinated. Câu hỏi của chị Nancy Lê cũng vừa hỏi rằng là vậy thì khi mà người ta để được đi chủng ngừa ở tại chỗ nào? Không lẽ chỉ có chỗ ở nhà thương Denver Health hoặc là những chỗ khác? Thì câu trả lời này thì hiện bây giờ mình đang nói về đợt đầu tiên, cái phase 1. Đợt đầu tiên là ưu tiên cho những người làm trong nhà thương, các bộ phận y tế, y khoa. Chúng tôi đang nghĩ từ đây sẽ kéo dài vài tháng cho đến vào mùa xuân của năm tới, tháng 3, tháng 4 thì sẽ vào đợt 2 là chích cho những người có cái cơ hội bị nhiễm bệnh như là những người già, vân vân. Nhưng mà hiện bây giờ đó là đợt đầu tiên là dành riêng ưu tiên cho những người làm việc trong nhà thương, trong bộ y tế, như ở nhà thương Denver Health, nhà thương UC Health. Tôi biết rằng là gồm có 16 chỗ nhưng mà dành riêng cho bộ y tế, y khoa. Ok, quý vị nào có đặt thêm câu hỏi xin bây giờ chúng ta có tiện thì mình có bác sĩ trên phone, quý vị có thể đặt câu hỏi về ngày bây giờ. We're still waiting for more questions to ask you. Let me see what else. I don't think any more questions. And many people are wondering, maybe I can offer a question and answer it at the same time. Many people are wondering, if I get the vaccine, do I still have to wear a mask? Do I still have to be careful? Or can I start acting like normal again? And the answer is, for now, while we still have high levels of transmission in the community, there's no free pass. Even if you've had a vaccine or someone in your family's had a vaccine, it's still very, very important to wear a mask, socially distance, until the numbers of people in the community with COVID drop. Because even if you're protected from getting COVID or getting severe COVID with the vaccine, it's possible that you could still spread COVID from person to person. So there's no free pass after you get the vaccine, unfortunately. Yeah. Cho dù khi mình chích ngừa COVID-19, một vấn đề mà mình phải nhớ rằng là chích ngừa COVID này không phải để mình không bị nhiễm bệnh, nên mình vẫn phải tuân theo về giữ mình như mình đeo khẩu trang và mình đứng khoảng cách ra để như vậy mình không có bị nhiễm bệnh. Okay. Let me see. Nancy Lee also asked is when can normal people get vaccine? Is there any certificate to prove that they got the vaccine? Good questions. Did you hear that, Is there Amy? any... So the question again is, when can normal people get vaccines?
is there any certificate to prove that they get the vaccine? Like usually we have a like a little record, like a vaccine record. So I think that's what she's asking about. Is there a proof for us to prove that they did the COVID vaccine? Of course. So some employers or schools might want to know who had the vaccine. And just like with flu shots or kids' vaccine records, your doctor can always print that off for you. You can get a record that you got the vaccine so that you can show it to them. Dạ. Có những các con em của mình thường như các em học sinh khi đi học thì phải có cái giấy kê khai ra mình chích ngừa những cái gì thì mình có cần để có cái giấy chứng nhận thì mình có thể xin bác sĩ của mình in ra những cái tờ giấy để mà mình chứng nhận là mình đã chích ngừa. When do you think the third phase or everybody could get the vaccine? Hopefully in the late spring or in the summertime at the latest. That is my hope. Cái câu trả lời của Nancy hồi nãy đó hỏi là những người bình thường, những người ấy thì khi nào mới được chích ngừa, thì hiện bây giờ chúng tôi rất là hy vọng rằng khoảng chừng đầu mùa xuân năm tới, maybe March, April, maybe May. That's as good a guess as I can come up with. Yes. Thì theo như chúng tôi đoán đó thì khoảng chừng tháng 3, tháng 4, cũng có thể là tháng 5 thì sẽ đợt hết cho tất cả những người. Mình biết rằng kể từ nay cho tới cuối năm tới chắc chắn sẽ có thuốc vaccine. Tuy nhiên mình cũng hồi hộp chờ những cái kết quả của những người vừa mới chích ngừa. By saying that, I also too I am also anxiously waiting to hear all of our friends and our colleague go get vaccine and see what had happened. Which is I'm one of them that I promise the community that I will do a record it on myself for 15-16 minutes. Getting the vaccine and see if any allergic, reactions, because the community asked if I can do that, and I said definitely I would do that, and I want to document it, and so that everybody could have faith into this vaccine. So I myself cross my fingers, saying to, "May the Lord bless me." That's wonderful. I'm glad that you're doing that, Father Dang. Yes. Kính thưa quý vị rằng là trước đây, trong thời gian trước đây thì có nhiều người đã hỏi tôi có thể nào tôi quay phim khi mà tôi chích ngừa, thì thật sự tôi hứa rằng là khi tôi chích ngừa vaccine này, tôi sẽ xin phép để được quay phim trong vòng 15-16 phút, tại vì sau khi chích ngừa xong thì mình phải ngồi ở lại đó 16 phút để coi mình có bị phản ứng phụ gì hay không, thì để như vậy để một lời hứa cho cộng đồng của mình nhìn thấy mình được chích ngừa. One question is that Father, what are age that they are recommend to get this vaccine? Good questions. Yes. So far for the first vaccine, it's approved for 16 years and up. Câu hỏi của Nga Vũ là thưa cha, bao nhiêu tuổi trở lên thì sẽ được chích ngừa? Thì hiện bây giờ theo như Bộ Y tế, CDC thì là mình chích từ 16 tuổi trở lên, 16 and up, okay? I imagine there'll be something similar for the second vaccine. So we do not have a vaccine for children for COVID-19, and it hasn't been studied. It will be a long time, probably many months, before we have a vaccine for children, unfortunately. It may be as late as next year. Dạ. Hiện bây giờ thì có những trẻ em dưới 16 tuổi thì chúng tôi hy vọng rằng là có thể là năm tới sẽ có câu trả lời về vấn đề này. Tuy nhiên là 16 tuổi trở lên nên phải đi chích ngừa. Nhưng mà đợt đầu tiên là cái phase number 1 là cho những người làm trong medical field và cộng với lại những người già trong long term.
And then maybe see any question that we didn't even ask. Anything that you thought about that we didn't even talk about? Yes, I forgot to talk about the fact that this vaccine, this first one is 2 doses that are 3 weeks apart. And the second vaccine also requires 2 doses to be effective. Okay. So that's going to be a challenge, I think, in getting everyone vaccinated, and a challenge for people who want to make sure to get the vaccine. You have to make sure to plan for those 2 doses, and you have to really be on time with the second dose. Một vấn đề mà chúng tôi chưa có đề cập đến đó là khi mà mình chích ngừa này là phải chích 2 mũi. Khi mũi đầu tiên chích xong rồi mình đợi khoảng chừng 2 tuần sau mình trở lại mình chích mũi thứ hai. Nên cái vấn đề này nó hơi làm cho về khó khăn để hiệu quả để đem cũng như là có thuốc chủng ngừa cho toàn thể mọi người. So that's that's what the Denver Health pretty much told me, that once I take the first dose, they will schedule the second one to get the second one in a few weeks right away. Exactly. Yes. Yeah. And though we don't know yet how important that second dose is, it's likely that that's very important in order to have a long-lasting protection from the vaccine. So it's important to get that second dose. Yeah. Thì khi mà mình chích ngừa xong thì mình rất là quan trọng là mình cần phải cũng như xem mình phải cần chích với cái mũi thứ hai, rất là quan trọng. Khi mà mình chích mũi đầu tiên rồi mình phải cần chích mũi thứ hai nữa. Okay. One person just asked a question. I know that we're gonna have quite a few questions for you, so just hang on tight. One second here. Mỗi năm chích vaccine một lần hay là một lần cho lifetime? Good questions. Is this vaccine good for lifetime, or is it going to be annual like the flu vaccine? So we don't know yet. It is not likely to last for a lifetime. It's likely that you'll need another COVID vaccine at some point in the future. But exactly when, we don't know yet. And I hope that the immunity from the vaccine lasts at least 2 or 3 years. But that will be something that we have to study and determine the interval. Right now, the most important thing is to get as many people vaccinated as possible so that the numbers of new infections in the community will drop. But then it's likely that we'll need to have a dosing schedule for the vaccine every few years in the future. Câu hỏi mà cô Oanh Trần vừa mới hỏi rằng là mỗi năm nên chích vaccine một lần hay là cái này chỉ một lần cho cả suốt cuộc đời hay không? Thì chắc chắn câu trả lời rằng là chắc có lẽ là phải mỗi năm rồi, chứ không phải là một lần chích là suốt cả đời không cần chích nữa. Tuy nhiên vẫn còn mình phải xem thử coi cái thuốc chủng ngừa này nó hiệu nghiệm như thế nào và mỗi năm nó có biến chuyển gì hay không. Thời gian tương lai sẽ có câu trả lời. So the future will have its answers for sure. Yes. Yes. Well, thank you so much for your time, and I know more questions and we will come back to this topic again. And of course that anxiously we'll see maybe when you or me or someone that did a vaccine and see how they experience and if any side effects or anything to share with the community. And I hope that will be turning out good. Yes, I think we've had a lot of good news, and we're very lucky to now have not just one but multiple vaccines that will be ready soon. And I think that there's a lot of reason to be hopeful that we're going to start to get closer to normal in 2021. So I have a lot of hope right now. Dạ. Thì
thưa quý vị rằng là thời gian sẽ trả lời. Trong tương lai chắc chắn nhất là tôi và các bác sĩ sẽ lần lượt chích ngừa Covid-19. Và như lời hứa của tôi thì tôi sẽ quay phim, làm tài liệu để cũng như cho quý vị thấy là khi tôi chích, rồi sau đó tôi phải còn ngồi để mà chờ 15-16 phút để coi nó có phản ứng gì hay không. Rồi trong đêm đầu tiên tôi có bị gì hay không, và cũng như các bác sĩ y tá, và chúng tôi chắc chắn sẽ trở lại và nói chuyện với cộng đồng của mình về vấn đề trao dồi kiến thức y khoa. The last question before you go is it free or we have to pay for the vaccine? Very good questions. Yes. That's a great question. Yes. And one that we don't entirely have the answer to yet, but I think everyone is hoping that we will be able that the vaccine will be free, as has been the tax money pay for it of politicians. So we're very hopeful that the vaccine will be free. Yeah. Để câu hỏi cho Nancy hỏi rằng câu hỏi nó rất là hay. Cái chủng ngừa này miễn phí hay là mình phải trả tiền? Cái câu hỏi này thì cũng phải dựa vào cho những người làm chính trị. Hiện bây giờ chúng tôi rất là mong rằng là số tiền thuế của mình sẽ giúp trả tiền cho cái vaccine này. Thì hiện bây giờ mình rất là mong là nó hoàn toàn miễn phí. Nhưng mà trong tương lai thì mình không biết cái vụ này như thế nào. Những người mà làm chính trị chắc có thể trả lời được. So hopefully in the future we will have this for free, because it is a disaster for our country. I personally feel that it is unethical to charge for a vaccine in the time of a pandemic when there's this disease taking so many lives in the community. I think it's unethical to charge money for a vaccine and have that as a barrier. Thì như bác sĩ nói đó, rằng là nếu mà cái chủng ngừa này mà trong thời gian mà nhiều người bị dịch bệnh và bị chết chóc và cũng như bị nhiễm bệnh như vậy mà chặt tiền người ta thì gọi là thật là vô mình nói là vô cái gì ta unethical, tức nghĩa là không có được đạo đức, không được đạo đức nên không có được tốt, nên mình hy vọng rằng là cái chích ngừa này được hoàn toàn miễn phí. Dr. Bison, thank you so much for taking your time once again to spend with us, and definitely we will have you come back, maybe Oliver to come back to talk more about the COVID vaccine, and I think I might have my vaccine next week. Did you get your schedule yet? Mine's on Saturday, first dose on Saturday. Oh, you are doing on Saturday. Oh. Dạ, thưa quý vị, rằng là tôi thì hiện bây giờ tôi nghĩ rằng tuần tới tôi mới chích, nhưng mà bác sĩ Amy Bison là thứ Bảy này, bác sĩ sẽ là người chích. So let's say if you know the community anxiously want to know, would you kindly maybe come back and tell us how you feel, or you know? Of course, yes. And I think Dr. Bauman, Oliver, is going to talk next week, but I'll report back to him, and I wonder, he may also have just received the vaccine, so he can talk about that experience when he comes on next week. Yeah, tuần tới bác sĩ Oliver Bauman là người đáng lẽ ngày hôm nay lên để nói chuyện với cộng đồng của chúng ta về vấn đề chích ngừa COVID vaccine. Thì bác sĩ đang học bài thi nên tuần tới bác sĩ sẽ trở lại và nói chuyện với cộng đồng của chúng ta. Nhưng mà ông này cũng là người sẽ được chích COVID, và bà Amy sẽ chia sẻ cùng với ông Oliver để chia sẻ cùng với quý vị. Và cũng như nếu mà thứ Ba tuần tới tôi là người chích ngừa thì tôi cũng sẽ cho quý vị biết. If everything okay, then I might take the vaccine on Tuesday. But that's what I'm supposed to take somebody's place. So we will see how things are. Yeah, I look forward to hearing. Yes, thank you so much. You have a wonderful night. Thank you. You too. Take care. All right, bye bye. Kính thưa quý vị vừa mới nghe bác sĩ Amy Bison là người
đã cùng làm việc với người làm việc cùng với tôi tại nhà thương Denver Health. Thì bà sẽ chắc chắn bà cũng như tôi và cũng như bác sĩ Oliver Bowman là người sẽ tuần tới, cuối tuần này là thứ Bảy, là đợt đầu tiên mà các bác sĩ y tá của nhà thương Denver Health sẽ được chích ngừa. Thì chính cả tôi cũng đang vừa lo vừa sợ và cũng vừa cảm thấy như là mình cần phải chích, là tại vì cái cơ hội của mình làm việc trong cộng đồng, cái sự nhiễm lây của mình rất là cao, nên mình cần phải chích ngừa. Nhưng mà khi chích ngừa rồi thì cái sức đề kháng của mình và cũng như là cơ thể của mình, người mạnh hay yếu, thì tôi thì chắc là người yếu, nên tôi cũng rất là sợ có những cái phản ứng phụ. Trong những thời gian trước đây, tôi thì như quý vị biết, thí dụ như mình uống thuốc về thuốc trụ sinh, tôi là một trong những người uống trụ sinh rất là nhạy, và khi mà uống thuốc trụ sinh rồi đấy thì một cái uống viên đầu tiên thì nó đã hiệu nghiệm rồi, nên uống thuốc gì thì tôi cũng rất là nhạy, rất là lẹ, đến mức độ mà cái kỳ mà một bà cụ cho tôi một cái viên thuốc để cho tôi uống để ngủ, không ngờ cái viên thuốc đó đã làm cho tim của tôi ngừng đập và đã đi vô emergency. Thuốc đó nó gọi là beta blocker, tức nghĩa là nó làm cho cái tim của mình đập chậm xuống, nhưng không ngờ tôi bị phản ứng ngược lại và tôi xém nữa bị mất mạng. Nên kỳ này thì nhớ như hồi nãy bà nói là 1 trong 1%, thì tôi thường tôi hay rơi vào trong 1% của những người đó. Nên thì mình cũng nghĩ có Chúa đồng hành với mình, có Chúa Thánh Thần luôn luôn lúc nào cũng soi sáng dìu dắt mình, thì mình sẽ cũng như là hy vọng rằng là Chúa sẽ phù trợ mình và cho mình được mọi sự được an lành. Hôm nay thì đã hết giờ phần tin tức, thì hôm nay mình cũng như để cho quý vị hiểu rằng trong những ngày vừa qua chuyện gì đã xảy ra. Việc thứ nhất rằng là trong đài Nhịp Sống Việt Colorado được phát sóng mỗi đêm, thì có một cái chương trình nó cho nó vui nhộn và nó có thay đổi một chút gì đó, thì chúng tôi có cái chương trình hát cho nhau nghe. Nhưng khi hát cho nhau nghe thì có ai đó đã report vô cho YouTube và Facebook, và chúng tôi đã phạm với cái luật bản quyền copyright. Thì bây giờ thì thực sự ra mình đã bị YouTube nó cảnh cáo mình, đã gửi những cái email nó nói rằng là mình violate cái copyright. Thì hồi hôm thứ Hai, thứ Ba, thì hôm qua thì tôi tạm thời không có hát, để như vậy không có bị cũng như là bị YouTube ở đó. Và hồi tối hôm qua tôi cũng bàn riêng với lại bên ban biên tập, thì về vấn đề hát cho nhau nghe, có thể có trường hợp như nghĩ thế này, rằng là trong cộng đồng của mình, khi mà chúng tôi làm trong Nhịp Sống Việt Colorado, có những người ghét, những người thương, giống như mình làm dâu chăm họ. Nhưng chắc chắn trong những người xem trong Nhịp Sống Việt Colorado, trong 1.000 hơn người khán thính giả trong cộng đồng của chúng ta, thì trong đó ít nhất cũng phải có 1 cho đến 10 người ghét hoặc là muốn đánh phá Nhịp Sống Việt Colorado. Tôi xin mượn một cái cơ hội này để tôi xin được bày tỏ với cộng đồng của mình rằng là tôi xin quý vị cùng tiếp tay với tôi. Quý vị nào cảm thấy cái chương trình này rất là hữu ích cho cộng đồng của chúng ta, khi mà quý vị nghe những người có những cái gọi là cái mục nhọt, những cái mà gọi là bị ung thư, hay là đánh phá, hay là gièm pha để mà cũng như là triệt ngã cái đài của mình. Cái bệnh này mà tôi nói, tôi xin nói rằng là bệnh này là một cái bệnh là của bệnh ma quỷ. Những người ma quỷ chỉ thấy Thiên Chúa làm việc, khi mà mình làm việc nhân danh Chúa, làm việc với cái trái tim cái tình bác ái của mình, khi mình đem cái tình bác ái, tình yêu thương đến,
thì có Chúa hiện diện. Thì có những người họ ganh ghét, họ làm cho những cái chuyện này, đó là những người đó là những thuộc về ma quỷ, và tôi xin chỉ trích ra cho quý vị. Nên tôi kêu gọi quý vị đồng hương của chúng ta, trong cộng đồng của chúng ta có những con ma quỷ này là những cái mục nhọt và những cái ung thư làm cho cộng đồng của chúng ta. Nên trước đây tôi đã nhiều lần và tôi cảm thấy rất là bất mãn, và tôi cảm thấy như là mình muốn cúp luôn cái đài talk show này, là tại vì những cái con quỷ, cái con ma này nó đi phá, nó đi tìm những cái chỗ này, nó đánh phá mình. Rồi có những người bị rơi vào và nghe nó, nên tôi cảm thấy mà những người này là những người mà tôi cảm thấy càng thẹn hơn, là những người này là những người đi nhà thờ, những người đọc kinh, những người đi chùa, những người rất là đạo đức, nhưng mà đạo đức họ đã quay lại 100% là đạo đức giả. Nên tôi xin quý vị đồng hương của chúng ta tiếp tay cùng với chúng tôi để mình bảo trì được cái chương trình Nhịp Sống Việt Colorado này hữu ích cho cộng đồng của chúng ta. Thì xin quý vị nhớ, có những người nào bị cái bệnh đó, chúng ta dập tắt liền ngay tức khắc, là quý vị hãy chỉ ra những người đó, để cho những người đó mình không giúp được cộng đồng của mình thì không giúp, mà còn lại đi nói vô nói ra, hoặc nhiều khi bịa những cái chuyện không có, đặt ra cho có, rồi làm cho những cái chuyện mà gọi là người ta làm được thì bị thối chí. Nên cái vấn đề mà bị report trong cái cộng đồng của mình, trong cái Facebook và YouTube đến mức độ mà nó phải block mình, thì tôi nghĩ rằng là có những người trong cộng đồng của mình đã làm quá đáng. Thì tôi thật sự mình mỗi lần mình nghe, thí dụ như đây là cái chuyện có thật, ok, thì như có người đã nói như là ông cha ổng hù ở trên đài Nhịp Sống Việt Colorado, ok, ổng hù và ổng nói rằng là nếu ai tụ tập đông người hát ca nhảy múa là ổng sẽ gọi cảnh sát đến bắt những người đó. Quý vị thật sự ra, quý vị có bao giờ nghe trên đài Facebook mà tôi có nói như vậy hay không? Nên nhiều khi tôi thật sự ra có những lúc tôi muốn đích danh kêu tên của những người đó, và những người nào đã từng nói như vậy, để mình gọi là mình trị cái bệnh đó, lấy độc trị độc, tức nghĩa là người nào nói người đó phải là người trở thành đính chính. Nhưng mà khi mình nói đến đó thì mình nghĩ rằng là trời ơi, không lẽ bây giờ mình trở thành giống như là người này nói một chút mình cũng đính chính, người kia nói nên mình đính chính một chút. Nên mình cảm thấy rất là mệt, và cảm thấy như mình không có làm được tròn bổn phận của mình với cái lương tâm của mình để chia sẻ cho cộng đồng của mình. Thì cái Nhịp Sống Việt Colorado này nhằm mục đích đưa ra những cái thông tin hữu ích cho cộng đồng của mình, và cái talk show này là hoàn toàn miễn phí, free, nên ai muốn xem thì xem, ai không muốn xem thì không cần phải xem. Nên khi mà xem rồi thì bắt đầu gọi là nổ, rồi bịa những cái chuyện không có, nên làm cho tôi cảm thấy thẹn cho những người mà tôi thực sự ra tôi sẽ nghiên cứu về vấn đề đích danh. Mình chắc có lẽ là mình phải cần đưa ra tên những người đó và những cái bằng chứng của những người đã để nói, tức nghĩa là mình lấy độc trị độc. Nhưng mà làm như vậy thì trở thành giống như một cái sự hỗn loạn. Nên tôi kêu gọi quý ông bà và anh chị em trong cộng đồng của chúng ta, một người cố gắng làm, 10 người cố gắng làm, thì 100 người cố gắng làm, thì tất cả mọi người trong cộng đồng của chúng ta sẽ được trở thành đoàn kết. Cộng đồng của chúng ta đoàn kết thì chúng ta sẽ được việc. Chúng ta không đoàn kết, chúng ta thấy ai được lên thì chúng ta làm cho người ta đi xuống. Cái đó cái bệnh mà chúng ta không thể nào chữa được trong cái cộng đồng của chúng ta. Nên tôi kêu gọi quý vị trong cộng đồng của Việt Nam của chúng ta một lần nữa, có những người nào đang bị mắc bệnh mà quý vị biết họ bị bệnh về cái bệnh gọi là bệnh não trí, bệnh háo thắng, cái bệnh gọi là thấy người ta được thì mình bắt đầu bịa ra chuyện, rồi bắt đầu đưa cho người ta đi xuống. Những cái người này rất là nguy hiểm. Và tôi cũng xin nói rằng là trong đạo Công giáo, đạo Công giáo có nói một điều, đó là linh mục có quyền tha tội.
Nên tôi xin cũng nói là tôi không có buộc tội ai, nhưng mà tôi xin nói rằng là khi quý vị gieo đấu nào thì quý vị sẽ gặp đấu đó. Và tôi cũng đã từng nói là một sợi tóc Thiên Chúa cũng sẽ tính với quý vị. Nên tất cả mọi sự tôi sẽ đưa và phó thác cho Chúa, và mong Chúa sẽ trị tội những người mà làm cho cái cộng đồng của mình trở nên xáo trộn và những chuyện không có địa ra cho có, rồi làm cho cái cộng đồng của mình trở nên thù ghét lẫn nhau. Nên tôi xin quý vị một lần nữa, đây là tôi mượn cái cơ hội này là một cái tâm tình để bày tỏ cho quý vị lý do tại sao mà mình không có dám hát nữa, là tại vì có những người đã gọi vô hoặc là đã báo cho YouTube hay là Facebook để làm cho mình bị block và mình không có còn, cũng như là mình phạm. Thì bây giờ ban biên tập đang nghiên cứu lại về vấn đề hát cho nhau nghe, mà nếu không có hát cho nhau nghe thì chắc có lẽ chương trình rất là buồn. Hôm nay thì có rất là nhiều người nghĩ rằng tôi nên hát một bài mà hát bài thánh ca, để như vậy thì bài thánh ca nó không có bị block. Thì tôi rất là hy vọng rằng là mình thử một lần nữa bằng bài thánh ca, coi ngày hôm nay, tối nay có bị block hay không. Nếu có bị block nữa thì chắc có lẽ chúng tôi sẽ cũng như là vào phần cuối ngày thì mình sẽ không có mình sẽ xóa đi cái đoạn hát cho nhau nghe đó, để như vậy mình không có bị phạm pháp. Tuy nhiên mình biết rằng làm giàu trăm họ, tức nghĩa là chắc chắn cái này không phải 100 họ mà là tới 1.000 họ, nên sẽ có nhiều người, 1.000 người thì sẽ cũng có một người nào sẽ làm cho mình đáng chí là một lần nữa. Nhưng mà không sao, tôi nói là một lần nữa, không sao hết, tôi phó dâng hết cho Chúa. Một sợi tóc tôi cũng rất là mong Chúa sẽ tính, tại vì chính Chúa là người nói một sợi tóc cũng sẽ không bỏ qua, nên tôi sẽ phó thác cho Chúa. Ok. Rồi, cảm ơn quý vị nhiều. Nhớ đi nhà thờ, đi chùa, đọc kinh là mình nhớ tập cho cái tánh của mình phải có Chúa thật sự trong người. Đi chùa mình phải có thật có Phật trong người, chứ đừng có đi chùa, đi nhà thờ xong rồi quay qua thì mình trở thành như là ma quỷ. Nên cái bệnh này là bệnh rất là nặng. Ok. Bây giờ như vậy, để cũng như thay đổi cái cảm ơn Jason Ngô rất là nhiều, cảm ơn Landscape David nhiều. Mình thật sự mình muốn hát thử, nhưng mà mình coi kỳ hôm nay có bị block nữa hay không. Nhưng mà chắc chắn thế nào mình biết rằng là sẽ bị block một lần nữa. Thôi bây giờ cho chắc ăn nhất là mình hát một bài thánh ca, để như vậy mình sẽ không có bị block. Ok. Bài thánh ca này cha hát cho vui cha ơi. Cảm ơn chị Thúy, chị Thúy rất là nhiều. Mình biết trong cộng đồng của mình có rất là nhiều người thương mình, rất là nhiều người ủng hộ mình, và trong những tương lai mình rất là mong đem nhiều kết quả tốt đẹp cho cộng đồng của mình, và nhất là cái phần chích ngừa Covid-19 cho cộng đồng của mình sắp sửa sẽ có. Thì kể từ nay trở đi, tôi cũng rất là mong quý vị có thể text qua cho tôi tên và họ của quý vị và ngày tháng năm sinh, để mà tôi có thể bắt đầu ghi danh xuống. Khi nào có chích ngừa Covid-19 thì tôi sẽ thông báo cùng cho cộng đồng của mình. Đồng thời nữa rằng là ngày mai, không phải ngày mai, ngày thứ sáu này, lại một lần nữa văn phòng của thị trưởng đã yêu cầu tôi cùng cộng tác với văn phòng thị trưởng để phát lương thực và cũng như sữa tươi và cũng như đồ ăn cho chó mèo vào ngày thứ sáu từ 10 giờ sáng cho đến 1 giờ tại ngay góc đường Irving và đường Arizona. Tuy nhiên, quý vị nào mà ở trong gần khu chợ Việt Nam, mà ở gần, quý vị có thể đến nhà thương Denver Health, ngay trạm y tế Southwest Pena Clinic, thì bà Sophia sẽ phát những thùng đồ ăn từ 100 đến 200 thùng, khoảng từ 12 giờ cho đến 1 giờ. Nhưng mà hồi tuần trước thì tôi biết rằng là 12 giờ rưỡi đã hết rồi, không còn nữa. Thì thứ sáu này đặc biệt là sẽ có 2 chỗ. Một là chỗ ngay góc đường Arizona và đường Irving.
thì tôi sẽ có mặt ở tại đó cùng với lại văn phòng thị trưởng để phát lương thực và cũng như chích ngừa cảm cúm. Quý vị nào chưa có chích ngừa cảm cúm thì đây cũng là quý vị cũng có thể mượn cái cơ hội này để đến để chích ngừa cảm cúm nha, chích ngừa flu chứ không phải là chích ngừa Covid-19. Rồi khi nào mà đến chích ngừa Covid-19 có thì tôi sẽ chắc chắn tối hôm nay tôi đã nói chuyện với lại ông chủ tịch cộng đồng, ông Lê Văn Thăng, thì tôi cũng có nói rằng là mình bảo đảm với chúng ta rằng là khi mà bên Bộ Y tế có thuốc chủng ngừa Covid-19 thì chắc chắn mình sẽ tổ chức cho cộng đồng của mình để được chích ngừa Covid-19 liền. Ok, rồi bây giờ thì mình sẽ hát lại bài hát mà bài thánh ca. Thì bài thánh ca này mà mình bị block một lần nữa thì coi như là mình không biết cái gì để mà mình để nói nữa. Nên mình hy vọng rằng là let me see, tình yêu Chúa cao vời. Ok, let me see, hình như tình yêu Chúa cao vời này hình như kỳ trước mình hát. Ok, đây là tô 5. Ok, rồi để đáp lời cho cái người yêu mến của mình, superfan all the way bên tiểu bang Utah yêu cầu mình hát bài hát thánh ca tình Chúa cao vời để như vậy không bị block. Nên bây giờ mình sẽ tặng cho quý vị nha. Cảm ơn quý vị nhiều. Cảm ơn quý vị đã theo dõi trong chương trình Nhịp Sống Việt Colorado ngày hôm nay. Chúc quý vị một đêm ngủ an lành và nguyện xin Chúa luôn luôn lúc nào cũng ban phép lành cho tất cả ông bà anh chị em. Và xin quý vị cũng cho tôi một lời cầu nguyện nha. Gặp lại quý vị vào tối ngày mai với chương trình Nhịp Sống Việt Colorado vào 8 giờ tối. Ngày mai là ngày thứ 5 thì hình như là mình biết rằng là cô Lâm Hằng Phượng sẽ có một cái đoạn video cũng như là đi hình như là cô Lâm Hằng Phượng có làm một cái gì đó, một cái chương trình hơi mới lạ một chút xíu. Mời quý vị đón xem vào chương trình ngày mai vào lúc 8 giờ tối. Have a good night và have a good evening. Okay, bye bye, see you everybody.